pháp luật và kỷ luật của quân nhân được biểu hiện tập trung ở sự hiểu biết sâu sắc, sự nhất trí, lòng tin và ý thức tự giác chấp hành nghiêm pháp luật nhà nước, điều lệnh, điều lệ kỷ luật quân đội. Con đường ngắn nhất và hiệu quả nhất là phải được tuyên truyền, giáo dục. Trong thời gian qua, dưới sự chỉ đạo hướng dẫn của các cơ quan cấp trên, sự lãnh đạo chỉ đạo trực tiếp sâu sát của Đảng ủy, Chỉ huy tiểu đoàn, công tác tuyên truyền giáo dục pháp luật của đoàn cơ sở đã đi vào chiều sâu, từ việc quán triệt luật, phổ biến giáo dục pháp luật, hưởng ứng Ngày Pháp luật nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và thực hiện nghiêm túc Ngày Pháp luật trong quân đội. Trong đoàn cơ sở đã xuất hiện những cách làm hay, mô hình mới, hoạt động hiệu quả, góp phần nâng cao ý thức chấp hành nghiêm pháp luật nhà nước, kỷ luật quân đội của cán bộ, đoàn viên nói riêng và của mọi quân nhân trong tiểu đoàn nói chung. Thực hiện 3 khâu đột phá theo nghị quyết của Đảng ủy Quân khu và Đảng ủy Bộ Tham mưu xác định, trong thời gian vừa qua, cán bộ, đoàn viên trong đoàn cơ sở luôn nghiêm túc quán triệt và thực hiện có hiệu quả. Nội dung thể hiện rõ và tiêu biểu nhất đó là đột phá về xây dựng chính quy, chấp hành pháp luật và kỷ luật. Thời gian qua, Đảng ủy, Chỉ huy tiểu đoàn đã thường xuyên lãnh đạo đơn vị làm tốt công tác giáo dục, quán triệt các chỉ thị, nghị quyết về xây dựng chính quy, rèn luyện kỷ luật như chỉ thị số 91, thông tư số 192 của Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, chỉ thị số 01 của Tư lệnh Quân khu, nâng cao nhận thức, ý thức tự giác chấp hành nghiêm kỷ luật cho cán bộ, chiến sĩ, duy trì nghiêm túc các chế độ nề nếp chính quy, ngày, tuần, thường xuyên củng cố nơi ăn ở, sắp đặt nội vụ vệ sinh, gọn sạch, thống nhất, đơn vị có nền nếp chính quy tốt, kỷ luật nghiêm, không có trường hợp đào bỏ ngũ, đảm bảo an toàn tuyệt đối khi tham gia giao thông. Ban chấp hành đoàn cơ sở tiểu đoàn nhận thức sâu sắc đây là nhiệm vụ hết sức quan trọng mà tuổi trẻ, đoàn viên, thanh niên cần xung kích thực hiện thắng lợi. Do đó, chương trình hành động hàng tháng của đoàn cơ sở đã xác định xung kích thực hiện tốt công tác tuyên truyền, giáo dục, nâng cao nhận thức, ý thức chấp hành pháp luật, kỷ luật và chất lượng xây dựng chính quy ở các đại đội, bộ phận là trách nhiệm và tình cảm của tuổi trẻ đoàn cơ sở. Từ đó, các chi đoàn trong toàn đoàn cơ sở đã làm tốt công tác giáo dục, quán triệt cho mọi cán bộ, đoàn viên thanh niên các chỉ thị, quy định, hướng dẫn của trên về công tác xây dựng chính quy, rèn luyện kỷ luật. Cùng với đó, tổ chức cho cán bộ, đoàn viên thanh niên học tập các chuyên đề giáo dục pháp luật, các quy định của tiểu đoàn về công tác quản lý, xây dựng chính quy, rèn luyện kỷ luật. Thực hiện chính quy trong công tác huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu, chính quy trong thực hiện các nề nếp, chế độ quy định, ngày tuần. Đội ngũ cán bộ đoàn trong toàn đơn vị luôn chú trọng xây dựng tính tự giác, tính tổ chức kỷ luật và tính thống nhất nhằm tạo sự chuyển biến rõ nét cả trong nhận thức và hành động của mỗi cán bộ đoàn viên thanh niên. Lồng ghép xây dựng chính quy, rèn luyện kỷ luật với việc đẩy mạnh các phong trào thi đua, nhất là trong việc đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh và thực hiện tốt chỉ thị 855 của Thường vụ Quân ủy Trung ương về việc tiếp tục đẩy mạnh cuộc vận động phát huy truyền thống, cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ trong thời kỳ mới. Bên cạnh đó, coi trọng và phát huy vai trò xung kích của đoàn viên thanh niên với các phong trào tự học, tự rèn luyện trong giờ nghỉ, ngày nghỉ ở các chi đoàn. Một điều dễ nhận thấy đó là song song với công tác giáo dục chính trị cơ bản thì việc triển khai các mô hình thực tế đã mang lại hiệu quả tốt cho công tác tuyên truyền giáo dục pháp luật của các tổ chức đoàn trong thời gian qua. Điển hình như các mô hình tổ 3 người, đôi bạn cùng tiến, giờ học thanh niên, cán bộ đoàn viên nói không với khói thuốc. Bên cạnh đó, hoạt động của tổ tư vấn tâm lý, pháp lý quân nhân đã thực sự trở thành địa chỉ tin cậy cho cán bộ đoàn viên và thiết thực góp phần giúp cấp ủy, chỉ huy các cấp, lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện tốt công tác xây dựng chính quy, quản lý kỷ luật ở đơn vị. Hàng năm, lực lượng đoàn viên trẻ mới nhập ngũ luôn được cấp ủy, chỉ huy các cấp quan tâm dành nhiều thời gian để tuyên truyền giáo dục pháp luật. Qua đó đã trang bị cho đoàn viên thanh niên những kiến thức pháp luật cơ bản ngay từ những ngày đầu trong quân ngũ, làm tiền đề tốt cho quá trình rèn luyện, phấn đấu của mỗi đoàn viên sau này. Những năm qua, hệ thống tủ sách pháp luật ở các đại đội luôn đồng hành với mỗi cán bộ, đoàn viên thanh niên, là địa chỉ tin cậy để mỗi đoàn viên thanh niên khai thác, nghiên cứu học tập những kiến thức cơ bản về pháp luật, kỷ luật
Bên cạnh đó, đây cũng là cẩm nang quý giá để mỗi đoàn viên thanh niên học tập và thực hành những hành vi ứng xử văn hóa. Hoạt động tủ sách pháp luật cũng là động lực cơ sở để kích thích nhu cầu đọc sách và tìm hiểu kiến thức tổng hợp cho cán bộ đoàn viên thanh niên. Một đoàn viên chiến sĩ đang học tập và công tác tại tiểu đoàn Pháo Hoa 39. Trong thời gian qua thì tôi nhận thấy rằng việc cán bộ các cấp đã làm rất tốt công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật, kỷ luật, nằm nâng cao ý thức, nhận thức đúng đắn cho mỗi quân nhân trong việc chấp hành pháp luật của nhà nước, kỷ luật của quân đội. Còn về bản thân tôi nhận thấy sau khi được chi đoàn và các tổ chức trong đơn vị tuyên truyền rồi là giáo dục hướng dẫn về việc chấp hành pháp luật, kỷ luật, tôi nhận thấy rằng việc chấp hành kỷ luật không chỉ là trách nhiệm của tôi mà còn là nhu cầu không thể thiếu của mỗi đoàn viên. Bản thân tôi trong thời gian tới công tác tại đơn vị, tôi sẽ luôn nêu cao ý thức chấp hành pháp luật nhà nước, kỷ luật của quân đội và các quy định của đơn vị. Hoạt động tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật là một hoạt động có ý nghĩa hết sức quan trọng để giáo dục, định hướng tư tưởng hành động cho mỗi cán bộ, đoàn viên thanh niên, nâng cao ý thức trong thực hiện nhiệm vụ của đơn vị. Vì vậy, cấp ủy, người chỉ huy, đội ngũ cán bộ đoàn các cấp cần nhận thức rõ ý nghĩa, tầm quan trọng của hoạt động tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật, có biện pháp thiết thực trong việc tuyên truyền, phổ biến giáo dục để kịp thời ngăn chặn, đẩy lùi những hành vi, biểu hiện tư tưởng lệch lạc, ý thức trách nhiệm kém, góp phần xây dựng tình hình chính trị nội bộ ổn định, đoàn kết, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.